trời cao đất rộng thênh thang, tiếng hò giọng hát ngân vang trên đồng. Cá tươi gạo trắng nước trong, hai mùa lúa chín thơm nồng tình quê. Hàng dừa nước long lanh ru mình trong nắng sớm. Xuân đến xuân đi mấy mùa chờ đợi thời gian ơi chờ nỗi mong chờ. Ngày mới bắt đầu với nhịp sống rộn ràng của người nông dân trên cánh đồng. Tiếng hát hòa vào không gian bao la nơi đây như bản hòa ca chiến thắng của người lao động. Trên những cánh đồng lúa là hình ảnh người nông dân đang ra sức tận tụy chăm sóc từng cây mạ để tạo nên sức sống mãnh liệt cho những cánh đồng lúa trĩu hạt. Trên con đường làng vàng óng những cánh đồng lúa vào mùa gặt, thoang thoảng mùi thơm của lúa mới, cảm giác quen thuộc như một phần cuộc sống của người nông dân. Từ trên cao, cánh đồng lúa vàng tươi tạo nên một bức tranh quê hồn hậu. Bức tranh ấy được đánh đổi từ những giọt mồ hôi, một nắng hai sương của người nông dân quanh năm bán mặt cho đất, bán lưng cho trời. Có lẽ về miền Tây, tận mắt nhìn thấy những cánh đồng vào mùa gặt mới cảm nhận hết không khí nơi đây. Tiếng máy cắt lúa hòa vào tiếng nói cười rộn rã vang xa cả cánh đồng. Bởi trong tâm hồn của những người nông dân, mùa gặt chính là ngày vui no ấm sung túc. Trên cánh đồng, những chiếc máy cắt khẩn trương thu hoạch lúa, còn những chiếc máy cuộn lúa thì liên tục chất lúa lên và chở vào phía bên trong để kịp cân cho thương lái. Lấm lúc để kịp cắt lúa cho người nông dân, những chiếc máy cắt còn hoạt động luôn cả ban đêm. Cực là vậy, nhưng đổi lại là niềm vui của người nông dân khi lúa được mùa trúng giá. Mọi công đoạn cắt vận chuyển lúa xong thì cân lúa cho thương lái là diễn ra nhộn nhịp nhất, được ví như cái chợ được thu nhỏ trên cánh đồng. Người thì cân, người thì tỉ mỉ ghi lại số ký, người thì thay phiên nhau vác lúa xuống ghe. Mỗi người mỗi việc làm cho không khí trên cánh đồng luôn rộn ràng, náo nhiệt. Mùa gặt trên quê hương lắng đọng mãi trong tâm hồn của mỗi người. Với tuổi thơ, mùa gặt đầy ắp những kỷ niệm không thể nào quên. Còn với người lớn, đó là mùa của niềm vui và hạnh phúc sau bao tháng vất vả trên cánh đồng. Dẫu biết rằng nắng mưa là chuyện của trời, nhưng vẫn luôn hy vọng trên những cánh đồng luôn đầy ắp những bông lúa vàng trĩu hạt.